Xin kính chào quý vị khán giả, tôi là Thu Hiền, người sẽ đồng hành cùng quý vị trong bản tin quốc tế sáng trên kênh FBC hôm nay. Bản tin ngày 9 tháng 6 sẽ gồm những thông tin nổi bật sau đây. Hết trừng phạt này lại sang trừng phạt khác. Từ nhiệm kỳ ông Trump đến nhiệm kỳ ông Biden, danh sách đen dành cho Trung Quốc chỉ có nối dài và tăng đô. Không chỉ riêng Mỹ mà các đồng minh phương Tây cũng không ngần ngại ra đòn trừng phạt. Trước tình thế này, Trung Quốc tung vũ khí pháp lý mới đáp trả lệnh trừng phạt của Mỹ và phương Tây. Không chỉ dừng lại ở đó, pháo binh tiên tiến nhất của Trung Quốc còn đang tập dượt dằn mặt Mỹ và Đài Loan. Sự siêng năng tập luyện này của quân đội Trung Quốc để nhằm sẵn sàng cho các động thái bành trướng, thị uy bằng vũ lực quân sự gây hoang mang cho rất nhiều nước trên trường quốc tế. Sau động thái cử 16 máy bay xâm nhập thẳng vào vùng nhận dạng phòng không Malaysia, liệu Malaysia đã sẵn sàng cho những động thái ác liệt tiếp theo của quân đội Trung Quốc hay chưa? Thế nhưng Trung Quốc chớ quên vẫn còn có các liên minh kình địch Mỹ-Nhật. Liệu sau nhiều lần hai cường quốc này công khai hậu thuẫn Đài Loan dằn mặt, Trung Quốc có hạn chế gây sức ép với hòn đảo? Ở một diễn biến khác, mối quan hệ giữa Mỹ và Nga vẫn còn là một dấu hỏi lớn. Cố vấn Sullivan nói rằng quan hệ Mỹ-Nga không dựa trên sự tin tưởng lẫn nhau. Những thông tin đáng chú ý khác, Mỹ tỏ dấu hiệu sớm nối lại đàm phán về hiệp định thương mại với Đài Loan. Ngoại trưởng Mỹ lo sợ Iran sẽ xuất xưởng vũ khí hạt nhân trong vài tuần tới. Ngân sách cho vũ khí hạt nhân tăng 1,4 tỷ đô la Mỹ vào năm 2020 bất chấp đại dịch. Tất cả sẽ được cập nhật ngay sau đây trong bản tin quốc tế sáng ngày 9 tháng 6. Thưa quý vị, chỉ trong ngày đầu tuần thì truyền thông quốc tế đã chứng kiến màn khẩu chiến qua lại giữa Mỹ và Trung Quốc mà FBC đã cập nhật trong các bản tin trước. Thế nhưng câu chuyện không chỉ dừng lại ở những màn đối đáp mà truyền thông Trung Quốc mới đây còn chính thức công bố một loại vũ khí pháp lý mới để tấn công ngược lại Hoa Kỳ và các đối thủ phương Tây khác nhằm đáp trả các lệnh trừng phạt cứng rắn từ các cường quốc này. Phía Trung Quốc đã nhiều lần cho rằng Hoa Kỳ và các đồng minh đang nhân danh nhân quyền để can thiệp vào câu chuyện nội bộ của Bắc Kinh. Theo SCMP, thì thời gian qua, các chính phủ phương Tây đã gây áp lực lên Bắc Kinh về các vấn đề như quyền tự do của Hồng Kông và cách đối xử vi phạm nhân quyền với người thiểu số Duy Ngô Nhĩ ở Tân Cương. Điển hình nhất là cơn mưa hợp tác trừng phạt từ Liên minh châu Âu EU, Mỹ, Anh và Canada vào hồi tháng 3 nhằm vào các quan chức ở Tân Cương và thực thể Trung Quốc. Do vậy, Trung Quốc khẳng định không phải lúc nào khác mà ngay bây giờ Trung Quốc phải nâng cấp kho vũ khí pháp lý của mình để đối chọi với một Hoa Kỳ có tất cả các loại luật, chẳng hạn như đạo luật Magnitsky, để áp dụng các biện pháp trừng phạt và thu giữ hoặc đóng băng tài sản của các cá nhân mà Hoa Kỳ cho là vi phạm nhân quyền trên toàn thế giới. Theo thông báo từ đài truyền hình nhà nước Trung Quốc CCTV vào tối muộn hôm thứ Hai ngày 7 tháng 6 theo giờ địa phương, dự thảo luật chống lệnh trừng phạt để hỗ trợ và bảo vệ pháp lý cho các biện pháp trả đũa của Bắc Kinh đã được đề xuất tại cuộc họp khai mạc của Ủy ban Thường vụ Đại hội đại biểu Nhân dân Toàn quốc NPC Trung Quốc lần thứ 29 và dự kiến sẽ được thông qua vào cuối phiên họp vào hôm thứ Năm tuần này, ngày 10 tháng 6. Nỗ lực thông qua một đạo luật như vậy đã được tiến hành sau khi Trung Quốc áp đặt các quy định mới vào đầu năm nay để chống lại hành động phi lý từ nước ngoài đối với công dân và doanh nghiệp của mình. Bắc Kinh cho biết các quy định này nhằm bảo vệ lợi ích quốc gia khi đối mặt với lệnh trừng phạt từ Washington đối với các công ty công nghệ và quan chức Trung Quốc. Tuy vậy, chi tiết về các điều luật chưa được Trung Quốc công bố và cũng chưa có kế hoạch dự kiến thử nghiệm. Cũng trong thông báo vào hôm thứ Hai, CCTV cũng lưu ý rằng để bảo vệ chủ quyền, phẩm giá và lợi ích cốt lõi của quốc gia, cũng như để chống lại chủ nghĩa bá quyền và chính trị quyền lực của các chính phủ phương Tây, Bắc Kinh đã đưa ra một loạt biện pháp để trả đũa các lệnh trừng phạt của họ. Được biết, hàng loạt công ty Trung Quốc đã bị Mỹ nhắm tới còn vì lý do có liên hệ với quân đội Trung Quốc và có khả năng gây ảnh hưởng đến an ninh Hoa Kỳ. Điều đáng nói là đến nhiệm kỳ chính quyền Tổng thống Biden, công chúng những tưởng rằng sẽ có động thái hạ nhiệt, nhưng không. Vào đầu tháng 6 này, ông Biden đã tiếp tục tăng đô cho quy định trừng phạt thời ông Trump. Cụ thể, vào ngày 4 tháng 6, thì Tổng thống Biden tiếp tục ký sắc lệnh mở rộng danh sách đen bằng 59 công ty Trung Quốc có quan hệ với quân đội hoặc lĩnh vực do thám, trong đó có Huawei Technologies và 3 công ty truyền thông lớn nhất Trung Quốc. Trước đó, thì ông Trump chỉ dừng lại ở các công ty Trung Quốc bị cho là cung cấp hoặc hỗ trợ quân đội và an ninh nước này. Bên cạnh vũ khí pháp lý và các cuộc đấu khẩu nảy lửa, uy lực quân sự mới chính là thứ mà Trung Quốc đang dựa vào phần nhiều để khẳng định vị thế trên trường quốc tế. Nguồn tin từ tờ Hoàn Cầu Thời báo vừa tiết lộ rằng Bộ Tư lệnh Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA gần đây đã điều động một loại pháo tiên tiến nhất của họ đến khu vực ven biển và thực hành chiến thuật bắn gián tiếp.
Theo các nhà phân tích, thì các thử nghiệm đạn pháo của quân đội Trung Quốc đã đạt tầm bắn xa hơn và linh hoạt hơn so với các cách tiếp cận trước đây. Ngoài ra, thì có thông tin cho rằng đây cũng là động thái dằn mặt của Trung Quốc trong bối cảnh Mỹ cử một máy bay vận tải quân sự đáp xuống hòn đảo Đài Loan đầy dụng ý. Theo thông tin chi tiết, thì một lữ đoàn pháo binh trực thuộc Tập đoàn Quân 71 thuộc Bộ Tư lệnh Chiến khu phía Đông của PLA gần đây đã được điều động đến một khu vực ven biển và tổ chức một cuộc tập trận chiến thuật bắn đạn thật tầm xa với nhiều loại đạn, sử dụng phương pháp bắn gián tiếp sau khi được trang bị hệ thống lựu pháo tự hành tiên tiến PLC-181, loại lựu pháo gắn trên xe cỡ nòng 155mm tiên tiến nhất của PLA, có tốc độ phản ứng nhanh và có thể được vận chuyển bằng máy bay vận tải chiến thuật Y-9. Nói về hỏa lực gián tiếp thì đây là chiến thuật sử dụng của các binh chủng pháo binh không có đường bắn trực tiếp. Thay vào đó, họ sử dụng quỹ đạo được tính toán dựa trên dữ liệu nhắm vào mục tiêu do các đơn vị trinh sát khác cung cấp để dẫn đường cho đạn bắn trúng mục tiêu. Theo phân tích của chuyên gia quân sự, so với hỏa lực trực tiếp và bắn gián tiếp, hỏa lực gián tiếp có thể đạt tầm bắn xa hơn và cho phép các loại pháo được triển khai theo hình thức phân tán linh hoạt hơn. Chiến thuật này cũng có thể được sử dụng để chủ động ẩn vị trí của pháo binh trong khi vẫn có thể bắn trúng mục tiêu. Trong cuộc tập trận, thì các xe pháo tự hành đã thiết lập các vị trí bắn phía sau một con đập làm bia đỡ vững chắc cho đường ngắm giữa binh lính và mục tiêu của họ. Tham gia tập trận này còn có một máy bay không người lái cánh cố định tiến hành trinh sát và định vị các mục tiêu thù địch. Sau khi nhận xử lý và đồng bộ hóa dữ liệu nhắm mục tiêu, các trình điều khiển đồng loạt kích hoạt. Cuộc diễn tập đã kéo dài suốt 10 tiếng đồng hồ và binh sĩ Trung Quốc phải thực hành dưới điều kiện thời tiết mưa và sương mù phức tạp. Một nhà phân tích quân sự nói với Hoàn Cầu Thời báo rằng cuộc diễn tập nhằm khẳng định lợi thế quân sự áp đảo của Trung Quốc trong vấn đề Đài Loan, giữa bối cảnh ồn ào về việc Mỹ cử một máy bay vận tải quân sự hạng nặng chỉ để hộ tống 3 thượng nghị sĩ thực hiện chuyến thăm hỏi viện trợ vaccine cho hòn đảo. Trên chính trường thế giới hiện tại, không chỉ một hai nước vướng vào các cuộc đối đầu với Trung Quốc và không chỉ có Đài Loan bị Trung Quốc liên tục ghé thăm thị uy thế lực. Sự kiện mới đây nhất gây xôn xao dư luận quốc tế là vào hôm 31 tháng 5, Malaysia đã phải phát cảnh báo khi 16 máy bay của lực lượng không quân giải phóng nhân dân Trung Quốc PAF đã tiến vào vùng trời phía trên vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia ở Biển Đông. Đây là cuộc xâm nhập lớn nhất của lực lượng không quân PLA vào không phận Malaysia. Ngay sau đó, thì một vấn đề lớn đã đặt ra là liệu lực lượng không quân Malaysia đã sẵn sàng cho kịch bản hành động ác liệt ngày một gia tăng từ Trung Quốc hay chưa? Tờ Channel News Asia đã dẫn lời một nhà nghiên cứu an ninh cho biết trong hơn một thập kỷ, Kuala Lumpur đã phải đối mặt với những thách thức trong việc phát triển hoặc duy trì lực lượng không quân của mình. Và giờ đây, động thái xâm phạm không phận mới nhất của Trung Quốc là dấu hiệu cho thấy hoạt động của PLAAF sẽ ngày càng thường xuyên và bền vững hơn, đặt ra thách thức nặng nề cho Malaysia. Thách thức đầu tiên đó là các máy bay chiến đấu hiện có của Malaysia, bao gồm cả dòng máy bay cận âm Hawks, sẽ đủ khả năng để theo dõi các máy bay vận tải IL-76 và I-20 di chuyển chậm của PAF được triển khai trên vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia Biển Đông trong tuần này. Tuy nhiên, nếu các nhiệm vụ như vậy của PAF trở nên thường xuyên giống như những gì Nhật Bản và Đài Loan đang gặp phải, thì lực lượng vũ trang Malaysia AMAF phải tăng cường các phi vụ bổ sung và giờ bay cần thiết, đồng nghĩa với gánh nặng bảo trì lớn hơn. Do lực lượng không quân Malaysia hiện đã có một số vấn đề về hậu cần, nên nếu thêm gánh nặng lớn hơn này thì có thể làm xói mòn khả năng sẵn sàng chiến đấu, vì Malaysia phải duy trì lực lượng phòng không trên toàn bộ lãnh thổ của mình, chứ không chỉ đưa binh lực ngồi chờ Trung Quốc ở các bang phía đông như vụ xâm nhập mới nhất, nên thách thức về tình trạng thiếu năng lực này có thể nghiêm trọng hơn. Thứ hai, lực lượng hùng hậu các máy bay chiến đấu của Trung Quốc từ tàu sân bay hoặc các căn cứ trên bộ có thể tham gia các hoạt động trong tương lai để hộ tống hoặc các mục đích khác. Do đó, Kuala Lumpur cần các máy bay chiến đấu tiên tiến tương tự để theo dõi hoặc đánh chặn các đối tác nước ngoài đang tiếp cận. Trong trường hợp này, thì dàn máy bay cận âm Hawks của Malaysia có thể không đủ và gánh nặng vận tải 8 chiếc FA-18D và 18 chiếc Su-30 MKM sẽ nặng nề hơn. Ngoài ra, những lo ngại về phần cứng này, làm thế nào để xử lý tình huống bất ngờ như vậy mà không gây ra sự cố leo thang căng thẳng sẽ là một bài kiểm tra nghiêm trọng đối với AMAF. Theo dữ liệu của báo Nikkei, thì Trung Quốc đã giảm tần suất điều máy bay xâm phạm vùng nhận dạng phòng không ADIZ của Đài Loan kể từ khi Hoa Kỳ và Nhật Bản vào hôm 16 tháng 4 đã lần đầu tiên sau 52 năm tuyên bố chung kêu gọi duy trì hòa bình ổn định ở khu vực eo biển. Nhưng liệu Bắc Kinh hạn chế gây sức ép với hòn đảo tự trị là e ngại Washington và Tokyo, hay còn có những toan tính sâu xa gì nữa? Xin mời quý vị cùng theo dõi tiếp.
Theo thống kê của Cơ quan Quốc phòng Đài Loan, từ ngày 1 tháng 1 đến 16 tháng 4 2021, có đến 257 máy bay Trung Quốc tiến vào ADIZ của Đài Loan, đạt tỷ lệ trung bình 3,4 tiêm kích mỗi ngày. Trong khi đó, tỷ lệ từ ngày 16 tháng 4 đến ngày 8 tháng 6 đã giảm xuống còn 1,9 máy bay mỗi ngày. Cũng không còn trường hợp hơn 10 máy bay Trung Quốc cùng nhau áp sát Đài Loan. Ông Tô Tử Vân, nhà nghiên cứu tại Viện Quốc phòng và An ninh Đài Loan nhận định rằng tuyên bố chung của Tổng thống Biden và Thủ tướng Suga đã có hiệu quả nhất định. Theo đó, Bắc Kinh tiết chế các động thái quyết liệt của mình có thể là nhằm tránh kích động Washington. Mặt khác, Trung Quốc cũng sắp kỷ niệm 100 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản nước này vào hôm 1 tháng 7 tới. Vì vậy, Bắc Kinh đang ưu tiên ổn định tình hình trật tự trong nước. Chuyên gia Tô Tử Vân nói thêm, trong khi tạm tránh kích động Hoa Kỳ về vấn đề Đài Loan ở thời điểm hiện tại, Trung Quốc vẫn phô diễn sức mạnh quân sự bằng cách thị uy ở một vùng chiến địa khác là Đông Nam Á. 16 máy bay Trung Quốc được cho là đã xâm phạm vùng đặc quyền kinh tế của Malaysia vào hôm 31 tháng 5. Phi đội này chỉ chuyển hướng khi không quân Malaysia điều tiêm kích ứng phó. Mặt khác, đội tàu 220 chiếc của Trung Quốc vẫn chỉ chịu rút hoàn toàn khỏi Đá Ba Đầu, nằm trong quần đảo Trường Sa thuộc chủ quyền của Việt Nam, dù các nước Đông Nam Á và quốc tế đã lên tiếng phản đối gay gắt. Ngoại trưởng Antony Blinken vào hôm 7 tháng 6 đã ra tín hiệu cho thấy Washington có thể nối lại đàm phán về thương mại và đầu tư với Đài Loan, vốn được khởi động dưới thời cựu Tổng thống Obama. Tuy nhiên, Mỹ vẫn còn khá lạnh nhạt đối với một hiệp định thương mại toàn diện, điều mà Đài Loan đang khao khát có được. Trong phiên điều trần tại Ủy ban Đối ngoại Hạ viện về đề xuất ngân sách hàng năm, Ngoại trưởng Blinken đã được thăm dò về ý định nối lại hiệp định thương mại song phương với Đài Loan. Ông Blinken cho rằng vấn đề này nên hỏi Catherine Tai, đại diện thương mại Hoa Kỳ. Tuy nhiên, tôi biết là chúng ta đang có những cuộc đối thoại với Đài Loan hoặc sẽ sớm làm như vậy để thảo luận về hiệp định khung. Bất kỳ sự thống nhất nào giữa Mỹ và Đài Loan chắc chắn sẽ chọc giận Trung Quốc, nước luôn chủ trương xem hòn đảo tự trị là một phần lãnh thổ không thể tách rời. Bonnie Glaster, một chuyên gia về Đài Loan tại quỹ German Marshall GMF, nhận định rằng bình luận mới đây của ông Blinken cho thấy Mỹ đã sẵn sàng nối lại Hiệp định Khung Thương mại và Đầu tư TIFA với Đài Loan, vốn đã bị bỏ dở sau thời Tổng thống Obama. Tuy nhiên, chuyên gia Glaser cũng nói thêm rằng Mỹ đang khá thận trọng và chưa có bước đi chắc chắn nào để tiến tới một hiệp định thương mại song phương với hòn đảo. Theo bà Glaser, thì Mỹ đang quan sát thêm động thái của chính quyền Đài Loan. Trong khi đó, lãnh đạo Thái Anh Văn cũng chờ đợi cuộc trưng cầu dân Ý vào tháng 8 tới đây có thể giúp bà đảo ngược quyết định hồi tháng 1 về hạn chế nhập khẩu thịt bò và thịt lợn từ Mỹ. Chính động thái này sẽ có thể thúc đẩy đáng kể các cuộc đàm phán thương mại giữa Đài Bắc và Washington. Liên quan đến cuộc họp thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ-Nga vào ngày 16 tháng 6 sắp tới tại Geneva, thì Cố vấn An ninh Quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho rằng cuộc gặp không phải là món quà Tổng thống Joe Biden dành cho người đồng cấp Vladimir Putin, mà đây chính là cách hiệu quả nhất để lắng nghe trực tiếp quan điểm của nhà lãnh đạo Nga, từ đó hướng tới thấu hiểu và xử lý ổn thỏa hơn những khác biệt giữa Washington và Moscow. Ông Sullivan thẳng thắn rằng giữa Mỹ-Nga không tồn tại tình hữu nghị của sự tin tưởng lẫn nhau. Cố vấn An ninh Quốc gia cho biết quan hệ Mỹ-Nga không phải là mối quan hệ của sự tin cậy, đó là mối quan hệ dựa trên những sự kiểm tra và xác thực. Đó là mối quan hệ mà chúng ta sẽ làm rõ các kỳ vọng, đồng thời vạch ra những hành động gây hại, mà nếu Nga còn tiếp diễn thì sẽ nhận lấy phản ứng phù hợp của Mỹ. Nói cách khác, Cố vấn Sullivan đã nhấn mạnh Mỹ sẵn sàng đáp trả nếu Nga tiếp tục các hành vi khiêu khích với Washington, bao gồm tấn công mạng vào các cơ quan nhà nước, tổ chức và doanh nghiệp Hoa Kỳ. Trở lại với sự giằng co giữa Mỹ và Iran về vấn đề thỏa thuận hạt nhân, còn gọi là kế hoạch hành động toàn diện chung JCPOA, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken vừa cho biết các cuộc đàm phán nhằm khôi phục thỏa thuận hạt nhân Iran đang bị đình trệ, đồng thời tuyên bố Tehran có thể sớm vi phạm thật nhiều điều khoản ràng buộc để tăng cường các chương trình hạt nhân của mình, gần nhất là trong vài tuần tới, giữa bối cảnh nước này khẳng định các lệnh trừng phạt của Mỹ đang cản trở thỏa thuận. Phát biểu với các nhà lập pháp trong phiên điều trần của Ủy ban Đối ngoại Hạ viện, Ngoại trưởng Mỹ Blinken nói rằng mặc dù các cuộc thảo luận đang diễn ra ở Viên để quay trở lại thỏa thuận hạt nhân, vẫn chưa biết liệu hai bên có thể đạt được thỏa thuận hay không. Ông Blinken nói thêm rằng chương trình hạt nhân của Tehran vẫn tiếp tục tăng, trong khi các vi phạm thỏa thuận trong thời gian chờ đợi kết quả ngã ngũ. Thậm chí, theo các báo cáo, thời gian sẽ chỉ còn lại vài tuần để Iran có thể xuất xưởng không nhân nhượng một số lượng lớn vũ khí hạt nhân nếu thỏa thuận JCPOA không có tiến triển tốt đẹp. Về phần mình, Iran khẳng định chương trình năng lượng hạt nhân của họ chỉ dành cho mục đích dân sự và họ không có ý định chế tạo vũ khí. Cơ quan năng lượng nguyên tử quốc tế, cơ quan giám sát hạt nhân của Liên Hợp Quốc, IAEA, cũng đã nhiều lần xác nhận Cộng hòa Hồi giáo không chuyển hướng vật liệu phân hạch để sử dụng cho quân sự
và cho đến năm 2018 khẳng định tuân thủ hoàn toàn thỏa thuận hạt nhân. Tuy nhiên, IAEA hồi đầu tuần này nói rằng việc giám sát các hoạt động hạt nhân ở Iran đang ngày càng trở nên khó khăn hơn. Kể từ khi Mỹ đơn phương rút khỏi thỏa thuận hạt nhân dưới thời chính quyền Tổng thống Donald Trump vào năm 2018, Iran đã thực hiện các biện pháp ăn miếng trả miếng như vi phạm các điều khoản thỏa thuận bằng cách mở rộng số lượng máy ly tâm đang hoạt động và làm giàu uranium vượt quá giới hạn quy định trong hiệp định. Tehran khẳng định sẽ quay trở lại tất cả các điều khoản của thỏa thuận một khi Washington dỡ bỏ một loạt các lệnh trừng phạt được áp đặt dưới thời Tổng thống Trump. Tuy nhiên, Tổng thống Joe Biden đã bỏ qua việc đàm phán về các hình phạt, thay vào đó bắt tay vào các cuộc thảo luận mới với hy vọng đạt được một thỏa thuận hạt nhân sửa đổi dài hơn và mạnh mẽ hơn với Iran. Cũng liên quan đến vũ khí hạt nhân, theo một báo cáo mới công bố vào đầu tuần này được trích dẫn trên tờ Japan Times, ngay cả khi đại dịch hoành hành và các nền kinh tế trên thế giới bị tàn phá, các quốc gia có vũ khí hạt nhân đã tăng chi tiêu cho kho vũ khí nguyên tử lên 1,4 tỷ đô la Mỹ vào năm ngoái. Báo cáo được lập bởi Chiến dịch quốc tế nhằm bãi bỏ vũ khí hạt nhân ICAN. Báo cáo cho biết, trong khi các giường bệnh chật kín bệnh nhân, các bác sĩ và y tá làm việc hàng giờ đồng hồ và nguồn vật liệu y tế trở nên khan hiếm, thì 9 quốc gia lại được ghi nhận có trong tay hơn 72 tỷ đô la cho vũ khí hạt nhân đầy nguy hiểm này. ICAN, tổ chức đoạt giải Nobel Hòa bình năm 2017 cho biết, điều này thể hiện mức tăng 1,4 tỷ đô la so với chi tiêu năm 2019. Theo báo cáo, Mỹ đã chi hơn một nửa tổng số tiền ở mức 37,4 tỷ đô la, chiếm khoảng 5% tổng chi tiêu quân sự của nước này vào năm ngoái. Theo ước tính của ICAN, Trung Quốc đã chi khoảng 10 tỷ đô la và Nga là 8 tỷ đô la. Khi tính chung, các quốc gia trang bị vũ khí hạt nhân, bao gồm Anh, Pháp, Ấn Độ, Israel, Pakistan và Triều Tiên, đã chi hơn 137.000 đô la mỗi phút vào năm 2020. Việc gia tăng chi tiêu không chỉ xảy ra trong khi thế giới đang vật lộn với đại dịch tồi tệ nhất trong một thế kỷ, mà còn khi nhiều quốc gia khác đang cùng nhau cấm vũ khí hạt nhân. Tháng 10 năm ngoái, hiệp ước do ICAN ủng hộ nhằm xóa bỏ vũ khí đã nhận được sự phê chuẩn thứ 50, bắt đầu có hiệu lực vào tháng 1 năm nay. Hơn 20 công ty sản xuất vũ khí hạt nhân đã kiếm được lợi nhuận từ hoạt động kinh doanh năm ngoái thông qua các hợp đồng hiện tại hoặc trong tương lai, với 11 công ty phương Tây nói riêng kiếm được khoảng 27 tỷ đô la trong các hợp đồng vũ khí hạt nhân mới hoặc sửa đổi. Các công ty hàng đầu thu được lợi nhuận từ các hợp đồng như vậy là Northrop Grumman, General Dynamics, Lockheed Martin, Raytheon Technology và Draper. Báo cáo cho thấy, cứ mỗi đô la được chi vào năm ngoái để vận động các chính phủ chi tiêu nhiều hơn cho ngân sách quốc phòng, thì 236 đô la đã quay trở lại các công ty có hợp đồng vũ khí hạt nhân. Phó Tổng thống Mỹ Kamala Harris đã bày tỏ sự lạc quan về triển vọng cải thiện mối quan hệ hợp tác trên nhiều lĩnh vực với Guatemala khi bà công du đến quốc gia Trung Mỹ này và thảo luận với Tổng thống Alejandro Chamorro vào hôm 7 tháng 6. Bà Harris cũng đã đưa ra lời cảnh báo trực diện đến người Guatemala đang có ý định di cư tới xứ sở cờ hoa rằng hãy dừng lại, đừng đến Hoa Kỳ. Cụ thể, trong chuyến thăm Guatemala, Phó Tổng thống Harris phát biểu: "Tôi muốn nhấn mạnh mục tiêu của chúng tôi là giúp người dân Guatemala tìm kiếm hy vọng ngay tại quê nhà của mình. Đồng thời, tôi cũng muốn nói rõ với người dân ở khu vực, những ai đang có ý định bắt đầu hành trình đầy nguy hiểm đến biên giới Hoa Kỳ-Mexico rằng hãy dừng lại, đừng đến nước Mỹ." Bà Harris còn cam kết sẽ thiết lập một chương trình cung cấp giáo dục và cơ hội kinh tế cho trẻ em gái ở khu vực Trung Mỹ nhằm giữ gìn và đem lại niềm hy vọng cho người dân địa phương, giúp họ không còn phải rời bỏ quê hương để tìm kiếm một cuộc sống mới ở Hoa Kỳ. Cùng lúc đó, chính quyền Tổng thống Biden cũng thông báo rằng Bộ Tư pháp Mỹ sẽ thành lập lực lượng chống tham nhũng và một lực lượng đặc biệt nhằm ngăn chặn các băng nhóm tội phạm tổ chức buôn người và nhiều hành vi nghiêm trọng khác. Tuy nhiên, theo hãng tin AP nhận định, bất chấp những chương trình mới mở ra viễn cảnh tươi đẹp, thì vấn nạn tham nhũng và bài toán nâng cao đời sống của người dân ở các quốc gia Trung Mỹ, bao gồm Guatemala, rất khó để thực hiện. Trên thực tế, chính quyền Mỹ tiền nhiệm đã không thể giải quyết những thực trạng tồn đọng này, dẫn đến dòng người di cư vẫn đổ dồn về bức tường biên giới, gây ra khủng hoảng. Mặc dù thị uy thế lực và có những động thái đàn áp quân sự không khoan nhượng, thế nhưng Trung Quốc cũng đã vừa hoàn thành xong chuyến hàng viện trợ cho thế giới để đẩy lùi dịch bệnh. Theo Bộ Thương mại Trung Quốc, thì nước này đã hoàn thành việc vận chuyển vaccine và ống tiêm phù hợp tới 66 quốc gia và một tổ chức quốc tế vào cuối tuần trước. Theo Quan Chun, một quan chức của Bộ Thương mại Bắc Kinh, cho biết chuyến hàng nằm trong kế hoạch hỗ trợ vaccine cho 88 quốc gia và 4 tổ chức quốc tế. Các bộ phận liên quan sẽ đảm bảo vaccine được chuyển đến các nước tiếp cận trong thời gian ngắn nhất có thể.
Xin chuyển sang thông tin về tham vọng chinh phục không gian của Bắc Kinh. Thưa quý vị, mới đây thì Cục Vũ trụ Quốc gia Trung Quốc CNSA đã công bố hình ảnh mới được chụp bởi phi thuyền Thiên Vấn 1, trong đó gồm những bức ảnh sắc nét về bãi đáp của tàu thăm dò mang tên Thần lửa Trúc Dung trên bề mặt sao Hỏa. Trong hình ảnh do camera độ phân giải cao lắp trên quỹ đạo Thiên Vấn 1, chụp lúc 18 giờ ngày 2 tháng 6 giờ Bắc Kinh, có thể nhìn thấy hai điểm sáng ở góc trên bên phải. Cơ quan CNSA cho biết, điểm sáng lớn hơn là bệ hạ cánh, còn điểm nhỏ hơn là tàu thăm dò Trúc Dung. Nhiệm vụ Thiên Vấn 1 của Trung Quốc bao gồm một tàu quỹ đạo, một tàu đổ bộ và một tàu thăm dò được phóng lên không gian vào ngày 23 tháng 7 năm 2020. Tàu thăm dò Trúc Dung đã hạ xuống bề mặt sao Hỏa vào ngày 22 tháng 5, bắt đầu hành trình khám phá, đưa Trung Quốc trở thành quốc gia thứ hai sau Hoa Kỳ hạ cánh và vận hành tàu thám hiểm trên hành tinh đỏ. Tính đến ngày 6 tháng 6, tàu thăm dò Trúc Dung đã di chuyển và khám phá khoa học trên bề mặt sao Hỏa được 23 ngày. Một ngày trên sao Hỏa dài hơn một ngày trên trái đất khoảng 40 phút. Tàu Trúc Dung được đặt theo tên của vị thần lửa trong truyền thuyết Trung Quốc. Tương tự như vậy, Thiên Vấn cũng là một tên bài thơ của nhà thơ cổ đại Quất Nguyên. Với tuổi thọ dự kiến ít nhất 90 ngày trên sao Hỏa, tàu Trúc Dung sẽ ghi lại cảnh quan trên hành tinh đỏ với hình ảnh 3 chiều có độ phân giải cao và phân tích thành phần vật chất của bề mặt hành tinh. Nó cũng sẽ phát hiện cấu trúc dưới bề mặt, tìm kiếm dấu vết của băng và quan sát môi trường khí tượng xung quanh. Và chúng ta sẽ kết thúc bản tin hôm nay bằng một câu chuyện đầy nghị lực của một người đàn ông phấn đấu vượt qua bệnh tật ở Iraq. Người đàn ông này tên là Jamal Saleh Al-Hassan. Sau khi bị đột quỵ nhẹ và mất một phần thính giác, sức khỏe ngày càng đi xuống khiến ông không thể xin được bất kỳ công việc nào. Thế nhưng thay vì lựa chọn đầu hàng số phận thì Hassan đã phát hiện ra ánh sáng từ nghệ thuật. Cũng từ đây, sức khỏe của ông cũng dần được cải thiện và không còn phải phụ thuộc vào thuốc. Hành trình của ông đã bắt đầu ra sao? Hãy cùng Thu Hiền theo dõi ngay sau đây. Cẩn thận phủ lớp sơn bóng lên một tác phẩm nghệ thuật làm từ tằm và những mảnh gỗ nhỏ hơn khác. Jamal Saleh Al-Hassan đang tỉ mỉ tạo ra những bức ảnh ghép mô tả những ngôi nhà truyền thống, đầm lầy của người Iraq hoặc những tòa nhà lịch sử ở thành phố Mosul của ông. Theo Reuters, ông Jamal Saleh Al-Hassan từng là thợ mộc và đã trải qua các vấn đề về sức khỏe như đột quỵ nhẹ và mất một phần thính giác. Qua ốm yếu, không có việc làm, ông thấy mình trở nên thất bại vì không thể chu cấp cho gia đình sau năm 2004. Vợ ông, bà Abra Wafef Abed, bắt đầu nhận may vá, sửa chữa quần áo tại nhà để trang trải chi phí. Cho đến vài năm trước, ông Hassan quyết định bắt đầu vẽ trên gỗ. Tôi đã mất tất cả, nhưng tôi không thể cứ thất nghiệp. Tôi cần phải làm việc cũng như giải bày được nội tâm của mình. Tôi không thể tin được rằng sự sáng tạo này là do chính hai bàn tay của tôi tạo ra. Vì vậy, tôi nói với vợ mình, tôi đã trở thành một họa sĩ. Ở tuổi này, và sau tất cả những đau khổ này, tôi là một họa sĩ. Theo bà Abed, họ từng bán một tác phẩm với giá khoảng $50, nhưng giá dần tăng lên khi cặp đôi này có tiếng hơn trong lĩnh vực nghệ thuật địa phương. Điều kỳ diệu nhất trong cuộc hành trình này đó là không biết từ lúc nào, ông Hassan đã ngừng uống thuốc nhưng vẫn khỏe mạnh. Vợ ông cho rằng đó chính là lợi ích thần kỳ mà ông Hassan đã nhận được từ ánh sáng nghệ thuật. Và những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin quốc tế sáng ngày 9 tháng 6 trên kênh FBNC. Những thông tin mới nhất và nóng nhất xoay quanh các vấn đề chính trị, xã hội và đời sống trên toàn cầu sẽ có trong các bản tin quốc tế tiếp theo phát sóng vào 8 giờ sáng hàng ngày trên kênh FBNC. Thu Hiền xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.